Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của FASTCARE. Tiếp theo quy trình thay thế mặt kính và màn hình thì ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn một chiếc smartphone cao cấp vừa mới tung ra thị trường, đó là chiếc Samsung S10 Plus. Nhưng điều đáng buồn là chiếc máy này hiện tại không hiển thị màn hình, và bây giờ trung tâm FASTCARE sẽ tiến hành thay thế một cái màn hình mới của chính hãng luôn, xem chiếc máy này còn hoạt động bình thường hay không các bạn ha. Và cái giá để thay màn hình cho chiếc S10 Plus thì các bạn có thể gọi tới hotline 1900 2054 để được hỗ trợ. Còn bây giờ thì chúng ta cùng xem kỹ thuật viên tại FASTCARE sẽ thực hiện cái quy trình thay thế màn hình S10 Plus như thế nào. Mời các bạn cùng theo dõi.
Sau một khoảng thời gian thì chiếc máy Samsung S10 Plus đã được kích viên tại FASTCARE thực hiện xong. Nhìn máy rất là đẹp, nhìn không khác gì lúc mới mua các bạn, khó mà phân biệt được. Các bạn yên tâm khi đến sửa chữa tại FASTCARE với đội ngũ kích viên giỏi, nhiều năm kinh nghiệm trong nghề. Khách hàng có thể ngồi xem trực tiếp quy trình làm và nhất định sẽ mang lại sự hài lòng cho các bạn. Mọi ý kiến đóng góp các bạn có thể để lại dưới phần mô tả của video. Nhân viên tư vấn sẽ hỗ trợ giải đáp cho các bạn những vấn đề các bạn đang quan tâm nha. Hãy đến với FASTCARE mỗi khi chiếc điện thoại của các bạn gặp phải khó khăn gì. Hẹn gặp lại các bạn nha.